Đầu game cả hai bên rừng đều ăn từ trên xuống. Có con mắt vảy chim đến từ T1 đã lộn HLE. Đúng không? Nói chung là tôi nghĩ là phần trăm cao là rừng cả hai bên đều đã có thông tin rồi đó. Solo lâu. Dễ vậy. Hả? Ý là nhìn là biết CK sẽ chết luôn á. Lại rồi để lấy máu CK rồi. Cứ ra lên là mất nửa cây máu nhưng mà quyết định là sẽ đẩy Faker về. Faker đi rồi. Faker không tốc biến anh em ơi. Và người đen lời spell đi lại. Ôi, đi lại đánh khó chịu vậy. Đi lại có thể sẽ đi nhưng mà Wonder sẽ chết tay. Doran hết mana rồi. 1-1. Ở dưới bot thì Kumayushi chắc chắn sẽ đi. Keria đã mất tốc biến và Doran có thể sẽ chết nhưng mà không có tốc biến. TV sâu đến từ Faker. Canavi lộ rồi, Canavi lộ rồi. CS không tốc biến. Chắc chắn là Faker sẽ có mạng BK là liên tục. Anh em phải hiểu nha chắc. Faker thấy cái nhịp đánh ở trên top đã hết rồi, chạy xuống dưới bot, chơi Kumayushi, lấy được 2 spell của Kumayushi, dịch chuyển lên top, lấy luôn cái mạng của Yút. Lại là cái bao map. Ở đây thì Delay có thể sẽ đi. Delay quy cái chết rồi. Eo. Và cái quan trọng mà Faker làm được là lấy được 2 spell của CK. Cho tới lúc này Delay vẫn còn e, vậy nên là không sợ gì hết. Ây da, Delay không tốc biến. Ủa, Delay chết rồi. Ây da, Kumayushi không spell. Né top đến từ Kumayushi, nhưng mà wave này thì có thể là Ủa, đẩy vui là điệp rồi. Now the paranoia is going to be used on the top side. Ôi cũng chết luôn. Corruption will be the demise. Kumayushi chắc chắn là sẽ chết. I don't think he's long for the world as that's pays. Ở dưới bot có dual kill. T1 rocketing. Bot BK 22 win. Wonder thì găng được top. Bắt một người của CS. Strongly high level as far as tip is in the maiden are concerned. Maybe level 10 versus level 10 is probably what it is. Now Carrier taking some damage. Đi lại chết là anh em ơi. But the bot once again tries to ult himself. And dies before it even gets off as Ona will be able to grab a kill onto Guma. Tôi nghĩ là quả này T1 chiến hết rồi. But he goes down as well. Xong rồi. Picks up a triple. Cái tiếng lòng của Bách Đạt. To make it a quadra here at 15 minutes into the game. Ý là quả đó đi lại làm gì vậy? As we do have a teleport coming on in. I'm not sure about that one, Baker, as he does get knocked up by Kanavi. Nhưng mà một đối một không? Kanavi vẫn sống. He's going to work out and will save his life. And it's level 16, so Doran going to come in. Run! Does immediately get knocked up. Going down. Delight is very dead almost immediately. Không có tốc biến chết rồi. The Cataclysm is going to lock him down. Đây thì Doran đang bắn được hết luôn. Now Doran and then dash cannons towards that one up now. Zeus versus Faker. Faker đang bị Zeus bắn chết. Nhưng mà CK chắc chắn là cũng sẽ bị PC dứt đêm ở hay West PC. By the way, note so much in this fight is casting spells on everybody to keep them up and caught Đang muốn bắt một người của Keria khi mà biết Keria không tốc biến. Keria quả đấy có thể sẽ đi, tôi nghĩ là đi rồi. Và bỏ luôn một người của Faker. Quả đây Delay hay quá. Một quả mở giao tranh cực kỳ quyết đoán đến từ Delay. Quả đây T1 vẫn muốn limit access. Khi mà biết team mình đã mất 3 người rồi nhưng mà vẫn muốn ra giao tranh. Lấy máu được của Zeus, Zeus có thể sẽ chết luôn á. Quy tốt đến từ Delay. Baron rồi, chắc chắn là sẽ có Baron đến từ T1 rồi. Trưởng khí đúng không? Quý ông Kanavi. Và Faker lại liên tục bị bắt. Zeka almost dies to the tip as Faker, but I think Faker knew that he was going to be dying there. Faker!
chắc chắn là sẽ bị chét bụi rồi. Né được rồi của Mars. Gumayusi đã sắp đủ tiền để lên cái cung xanh rồi nha. Và cái điều kiện thắng của T1 game này chắc chắn sẽ là con rồng 4. Nên là dịp này Gumayusi có muốn bắt về cũng không được khi mà rồng đã sắp ra rồi. Nếu mà Gumayusi bắt về để mua cái đồ 4 này thì team sẽ bị chậm nhịp. Và Monty một bắt đi lại. Faker đi rồi. And doesn't actually get it popped, gets out of the way of the curtain and HLE were looking for even more. Xài tốc biến của mình để bắt một con bot. Một con bạc có gì khác. Solari và chú bảo hộ Mikaleo. And they end up just getting York. My goodness. Well, Paranoia comes down immediately. Lấy được tốc biến của Gumayusi. Cataclysm comes on forward. Ona still flash up and available, and he may need to use it as he does get inspired. There's Tempered Fate onto only carrier. As HLE, nhưng mà quyết định là sẽ lùi khi mà Baron còn 5 giây nữa sẽ ra. Doran vẫn Doran đến TP Phần Lan. Yeah, and this Baron is just gone, ladies and gentlemen. There is nothing đã mất Baron. Ây đội hình của T1 có vẻ là sắp hết. Đội hình của T1 có vẻ là giống như là ok, bắt được CS hay. Đen tính kêu là đội hình T1 sắp hết hạn sử dụng. Đen tính kêu như vậy. Nhưng mà ngoài đó thì vẫn bắt được. Keka đâu ra thêm biết vô. To lock out so much of the damage, and Paze is dead as well. Down goes Wonder tốc biến tại chỗ. Đâu ra tốc biếnอยู่giữa đội hình HLE xong rồi chết. Kanavi will be able to help lock down carrier, and the Tempered Fate just to look really cool before securing the ace. Gumayusi was already onto this inhibitor turret, and man, what an incredible game. In the end, HLE get their revenge and take down T1 in game 1. A hard fought win for game này Kanavi, Gumayusi và Delight làm quá tốt. Mặc dù là đầu game Delight có hơi trôn tiền, nhưng mà tới giai đoạn mid và late game thì Delight làm tốt quá. I'm just looking at T1. They've got an advantage for the late game. They've got a Scion vòng rừng là hợp lý đến từ hai bên ha. Warner thì do top của mình là con Scion nên là quyết định sẽ ăn từ trên xuống để giúp hai con tay dài boss mình. Kanavi thì game này ăn từ dưới lên do biết boss mình đầu game sẽ bị đẩy khi mà sub của mình là con bò. Vậy nên là ăn từ dưới lên để bảo đảm vòng rừng. Tôi nghĩ là Kanavi sẽ ăn 3 bãi dưới xong. Và coi có thế găng boss không. Nếu mà không có thế găng boss thì Kanavi sẽ clear rừng bình thường. Và vừa thấy là bên HLE có hai cái cú binh. Bên HLE là vừa có một cái cú binh ở đây. Và ở đây có nghĩa là bên HLE biết. Ôi, bên HLE biết mắt của T1 cầm. Kanavi ăn 3 bãi cầm. Rừng chi ra. Tôi nghĩ là bị gì chết rồi. Rừng chi ra. Đổ boss. Y chang mình nói, đúng không? Kanavi sẽ coi là ăn 3 bãi có thế găng boss không. Và có thế thì Kanavi sẽ xuống găng boss khi mà boss của T1 đẩy cao. Kanavi level 4 đi ra ăn rồng. Yeah, this is và đến ăn trên tầm nhìn của T1. Quả này nếu mà Kanavi chết cộng mất rồng thì sẽ có lại thế cho T1. Một cái nhịp ăn rồng cực kỳ bữa đó từ Kanavi. Thật sự là một nhịp ăn rồng cực kỳ bữa. Yeah, Hex Flash to get Delight over there. Nhưng mà vẫn có cái lợi thế của biết nha khi mà CK đây là người ra trước. Delight có thể rồi, có thể là sẽ chết Delight rồi. Ây da, BK như này khó, BK như này khó. Nổ. HLE ăn, ý là HLE. Đâu ra sự tự tin vậy. Đen muốn nhường mạng cho base nhưng mà base không ăn được. Vậy nên là quyết định sẽ ăn luôn. Và có một cái key mà quả đây anh em không nhận ra là Faker bắt về mua đôi giày 2 không hồi máu, đúng không? Chỉ hồi lại đủ lượng mana và chạy ra đánh nhau liền, thay vì là đợi hồi full máu rồi mới rờ ra nha. Giúp cho T1 có được cái thế đánh nhau sớm hơn, thay vì là phải đánh 2 vs 3.
Lấy nó ra tự tin. Gonna get tagged by Để ăn Ona vậy? here as well, who's gonna steal away the Raptor camp and then get Canavi the vẫn còn tốc biến. safeguard and kickback. Faker moving on over and is just gonna get stunned as he shows up. The flash out from Kanavi as Zeka might be going down to the egg, but it's Zeus that shows up to pay his old teammate. Ok, may quá thì like combo. Nghe cái gì Faker tốc biến. Faker also very low. Wait, hang on a second. Lẹ không hả? Zeka không có nè. Both times. Mẹ đầu tiên phải. You really need to worry about, and right now, biết là 0-0 con falling quen behind a không little có bit tốc in biến. front. That's not too bad. Tôi nghĩ là phần trăm. Might even be able to grab a kill as Ona just barely not in the mist. Ôi That was not exactly what they wanted to see as the needlework comes down. Just dashes away from the Sonic đánh Wave. khó chịu quá, vuốt đánh khó chịu quá vậy. And behind the wall. So Zeka doing a few things negatively there, but Ona does not. Does just find the kick as the Pulverize connects onto Ona and the kitchen sink comes down on top of him. 3-talon strike is going to allow Kanavi to grab that kill as now Ona just be dead as well. Paze turns up on the top side of the map. Trừ khi Basie looking to try and turn ăn được bạn này. He is very dead. The flash comes through. Doran was already and finally Doran mà nó bắt về ngầu vậy. TF 2 đồ bằng slip nhưng mà TF 3 đồ bằng khủng nha. TF 3 đồ bằng key. In this game so far as he looks to get in on top of both Faker and Ona at the same time. Delight turns up, good kick to deny any re-engage. There's the exhaust down onto Ona. Ona đã mất tốc biến. And there is the fire kick. Immediately, Delight goes in on the pace, but I have a feeling he might be going down. However, the unbreakable will. Nhưng mà Zia tới rồi. Looking to get on top of his former teammates as Pace will get eliminated by the Lucian, but he goes down as well. Ona puts him down. Vâng cái lời. And HLE, I mean, tôi nghĩ là T1 vẫn có thể chấp nhận nổi được. Kể cả HLE cũng vậy, nhưng mà quả này nếu như mà đủ là chấp. Mà Zia rồi đi lại bộ. It's beautiful, and over goes Kanavi. Doran taken out at the same time. Lại quyết đoán quá, ghê phải không? Ok, cái nhịp 1 thì có thể là không quá đẹp nha. Nhưng mà nhịp 2 này thì Delight mở kinh vãi cả. On the Baron as well. Đã bị Delight cùng zone được cả. In goes Doran, but he gets knocked out immediately. That is the Baron secured, but the Gwen is down. T1 vừa dòng chắc nha. And Delight is also dead. Wow. For Baron is quả này nếu như mà Kanavi với Gumiushi chết Baron power play work out as Gumiushi he does need to go. Thì T1 có thể chấp nhận nổi Smite. Ona is not going to let him. He gets the knockdown. Được, quả này T1 chấp nhận nổi được nha. Over to T1. Wow, quả này T1 chấp nhận nổi cả ngày. This is huge in this game now. Đại bác liên thanh. Red white guns prepared at the same time. Cộng 3 ký nha, cộng 3 ký nha. Đã được cộng 3, có thêm thời gian cho T1 scale. Doran quá trâu. Ui, Doran trâu vậy. Yeah, and that could be the option. Faker! Obviously, Cloud Soul is going to be very valuable. Faker! Khó chịu, mày khó chịu lắm cô tí ơi. Immediately after that teleport in order to get rid of the mày khó chịu nha. Is almost taken out. Faker! God is going to connect onto Kanavi here. Má con TF cái gì mày still tục keeping phải the luôn. buzz together as the Glacier. Phải dẹt nữa rồi, phải dẹt. Ôi, cay quá. TF phải dẹt lại, phải dẹt cái gì? Lại phải dẹt tiếp, cứ theo phải dẹt, cứ đánh theo bài vàng cho tao. CB Calabe! Cover BC! Cover BC! But looks like the fight is now breaking out on Need multiple look fronts. BC! Doran really good, just standing in What front of the fuck Faker, him alive as Delight. Căng vậy. Ây da, dùng con TF, anh em thấy không? Má con TF nó lấy hết con mẹ nó thế ở cái nhịp ba đồ luôn. What the fuck, bài vàng. Bên xa! Get go! The steal, I think, is the best option. They're trying to look for Faker. Yep, the wall is actually going to cut him off, but he still had flash available. Ok, lấy được rồi, Kanavi không sao. Nhưng mà Faker mất tốc biến nha. Bài vàng khó chịu quá. And Zeus now just trying to be the hero for his team. What is just fucked up rồi, goes in, but might need to immediately go out. There are flashes just being blown left, right, and center. Ui, đồ ra châu vậy. Má TF dịp 3 đồ. Ôi, T1 đánh dấu chăm. Mà đó là chi, motherfucking what? TF 3 đồ.
wrestle enough control away. It's going to have to be Chạy. who starts up as maybe a pick Faker. on the Faker could be a Flash great in for start. Zeka is also crazy, but there's a headbutt pulverize to deny the gate. And the storm is a-brewing. Now Ona taking a full culling. If they mess this up, HLE could end. They Faker need to be taking really really careful. time to die, but he Đừng. that's a big pick. Well, let's see. Thì sẽ Fire chơi được Kick á. is going to disengage as Zeus looks to make Over his way. top. The kick is going to get him out, but Ai da, Kanavi. pressing guard is pays. Đi vòng tay được không ơi. Out the exhaust and Kanavi just goes Bùng down. quá nhiều thứ vô cùng to crazy. take this Aphelios, but he's Ui, still quả đây on T1 full có thể sẽ luôn nhưng mà Faker phải xa. Nhưng mà Quyền vẫn chung. What the fuck? Kills Kumiushi. JJ. Procs that Zhonya's and he's just going to see his death as the JJ, will go win down. rồi. He'll take a Guardian Angel there from the Lee Sin, but Faker is ba. going to take out the Bài xanh nhưng mà Quyền thì vẫn trúng. TF3 đồ gánh hết mẹ rồi. Tôi nghĩ game này nha, có vài cái nhịp kỳ nhất đúng không? Nhịp mà Faker có được 3 đồ và nhịp mà base swap từ dưới bot lên để bắt chết CS. Ăn được mạng của Youth đúng không? Ăn được mạng của con quen. Xong rồi bú được 2 stack trụ ở trên top. Từ đó có thể out tiền của Mayushi. Voted a certain way that made us Rừng cả hai bên game này đều ăn từ dưới lên. Có thể hiểu, có thể hiểu. Normally it's Doran against bot không phải là kèo 4 tay dài. Best of 3. Nếu We'll như see mà what bot là happens kèo here 4 in this tay third game. dài This đúng không? series has Thì nó sẽ khác. been absolutely out of control awesome. I mean, Mà riêng mấy game như I don't này think we can really thì overstate rừng ăn từ how dưới lên là awesome có thể hiểu. the team fighting has. As HLE taking a bit of control here towards bottom side, 2-0 for. Win red cái đội hình này của HLE 100%. They haven't been defeated all that often outside of against T1 at the very beginning What of the the season. This fuck? the stats that just very Cái known lộn what này they're mà all nó hiện here. ở trong game bên And for T1 T1, chắc tôi nhìn a trong little more đáy fixing. mẹ. Good. Win red của Doran trên con này cũng This khủng season, nha. this is his first time this season. When he was back on Gen G, was Ai a da, really Wonder. big Ai da, focus. bị Kanavi đánh Kanavi trước is rồi. going aggressive, ladies and gentlemen, to the surprise of no one. Thì And Wonder Ono quả này taking a có lot thể of chấp damage. nha. Faker making his way over the charm. Catches him, even after the flashes. Now Faker might be dead as well. Kanavi letting his fists do the talking. Má đâu. Kanavi làm quả đó kinh quá. Yeah, Carrier going in. Hầu hết là lên ôi ai Zeka. Or rather, Carrier, the support you to follow his opposition to the mid lane, and that means that we're going to have to leave the 80 carries Ai alone. Carrier vẫn ăn được con xe cho And so, Faker. this What call the by makes a lot of fuck? sense for Cần Pace. thiết con xe đó thật sự là quan trọng quá nhờ. Yeah, he's going to be out of Wow! delivers Zeus over to his former jungler, and down he The will go. Ranker! The answering kill there for T1. Really gớm impressive vậy. timing. Miss. Ai cả No lên Zeus, bóng no bà. flash. As Doran is very low. Yeah, Carrier coming on over here. And that means that Ui. Delight and Kanavi. Ai da, Wonder bị. Ai Ai da, HLE. Who does have the Aegis set up, but that is still going to be the kill to come on quá. first. They will take down Zeus and they will Ui, succeed Carrier. on that front, but Zeka is still just the Carrier là thật sự tởm nha. The one getting that Sundered Sky was huge. For Ono, I just don't know whether Anh they're nhìn thấy quite con cái going to xa nó be đang there in time. hiểu. There's the ball breaker Mà right into Kanavi. the ulti, and Zeka is able to pick that one up. Now Ono turns up, but a little Oh, late, Wonder đi and luôn. in goes Delight to lock him down. Grand entrance and a dead Pantheon Kanavi and ngày a hôm nay double đánh như kill thế này for thì Zeka chịu. on his. Sao Faker không flash? Mày có bị não không? Con Vi nó quy flash. Nó không đánh thường, nó rờ liền luôn. Xong rồi Ari chồng thêm cái E nữa lấy cặt gì flash. Anything back towards Đâu Zeka. châu. Carrier's up there. Oh dear, there's Ai an da, jump ai da, Faker Faker avoiding không có all of the ult buttons nha. that Faker presses. There's the flash in, finds the orbit deception and gets the reset. Solo Kill. And that- 4-0-1. Polo. Okay, Delight's going in here as well. Carrier isolated. He is Poppy, so it looks like he might be open. Button if he does find it. There's the bolt Quá breaker. tởm. Pace is dead, I think. Over to Pays, and he does just get ulted. And Kumiushi, can he actually find the kill here? Great shield to come on through, and Ona is able to pick up the overextended buy. So resilience. Water and flash for it as. Ooh.
Tại vì cảm giác là game này base hơi khó để chơi. A little overextended. Hey! Goes down very low. Zeka now just looking for an angle, but Zayas is still alive. How is he still alive? That is illegal. As now Carrier tries to get the coffee cup to go, and it is not going to get off the ground. And Faker once again finds himself in an awkward spot. The weirding is named correct. The answer for why he's alive. Look at Faker's items. I mean, he has the cannon now, but he didn't just so far behind. Quá là e-skill khỏe hơn nha. Mà còn có lợi thế nữa. Quickness on to Owner who does put up the ages, but I feel like maybe he's going to be in trouble. Never mind, he will survive as Paze trying to fight off Zayas here, who just goes to the skies and should be able to take him down. However, Paze stands his ground and then just 0-2 as far as that scoreline. As Zayas is just going to try and clear out this wave here. Paze có rồi để tiếp cận nhưng mà Wonder. The Void Seeker comes on through. There's a killer instinct for Paze, and he's able to help lock this one down. In the meantime, HLE are on the bottom side of the map. Zeka does get cast, but seems like he doesn't even really notice or care. Doran able to tank a whole bunch. Zeka just barely surviving, but the ramped up turret is going to be problematic. Yushi, hello? That is a Rift Herald. Great double knock up there from Carrier as the Featherstorm is going to find zero at all, and Faker comes in looking to see if he can take down his AD. And there he will go. He should be dead as well. Tôi nói với anh em này Jack, tôi buộc phải nói câu này. Carrier là quái vật thiên tài. It looks like you might want to do it. Mạnh nhất của Kaisa. There you go. Kanavi finds the cease and desist as they look to get on top of Faker. He goes himself out of there, and speaking about that, Kanavi vẫn sống. Without Ocean Soul, he's dead. But they are staying on this Baron for now. Đen muốn luôn rồi, đen muốn kết liễu luôn rồi hay sao? Get that vision that they were looking for. He's delight finding the quickness, but not exactly as much. Ra được. Evicted from the fight. Keeps Komushi alive, and they take down Paze. There's the AD carry trade though as Faker gets into the backline, and it's Owner that takes matters into his own hands finally. It is Kanavi making his way back in, and there's another AD carry here for HLE, and his name is Zayas, and he's got a big cannon and he's not afraid to use it. Dấu hiệu để biết là Faker đen thọt đến cỡ nào. Đúng không chat? Faker phải lên cái cục giảm heal 800. Fully alive, right? There's no inhibitors. It's not. Mặc dù biết là có đồng nước, ok. Bên kia heal cũng nhiều. Mà tôi nghĩ là cũng phải thọt lắm á. Tôi phải lên. Falling apart. They used nothing to kill Doran, just raw damage. Oh, great charm is going to get onto Owner here as the Featherstorm comes on forward. Between worlds is decent as Carrier goes in, but he's going to take the Death Chamber exit. And Now will go the Aurora as well. Pays Zeka! Glorious HLE finish against T1. HLE thực sự điên mẹ rồi. 10, 17 out of 19 is Zeka's score. Top 1 LCK. In the final game. Top 1 LCK. Bố HLE. That combo is absolutely devastating. I believe we saw it in our previous series. It didn't win that time. Ghét phải nói. Nhưng mà ngày hôm nay tới đây mua rồi. Cảm ơn em đã xem stream và tất cả những cái ghét. Hẹn gặp anh em ngày mai nha chat. Chúc anh em buổi tối nhẹ nhàng. Tụi hôm không? Ngày mai anh em mình gặp lại. Tối nhẹ nhàng chat ơi. BB. Patient play, especially in game 1 to wrestle back the win.